Vào năm 2012, The Rách đã sáng tác một bài hát có tựa đề Yamato, nhưng điều mà hầu hết mọi người nhớ đến nó là khẩu hiệu YOLO bảo bạn hãy sống cho hiện tại, tận hưởng cuộc sống hôm nay và đừng lo lắng quá nhiều về ngày mai. Bởi vì vào cuối ngày, bạn chỉ sống một lần. Mặc dù The Rách chắc chắn đã phổ biến khẩu hiệu này, nhưng anh ấy không phải là người đầu tiên sử dụng cụm từ này và chắc chắn anh ấy không phải là người đầu tiên nghĩ ra ý tưởng tận hưởng những thú vui của ngày hôm nay mà không phải lo lắng về ngày mai. Ý tưởng này đã có từ thế kỷ thứ 4 trước công nguyên, như những gì các nhà triết học gọi là chủ nghĩa khoái lạc. Một trường phái tư tưởng được tạo ra bởi Aristippus thành Kyrene, một học trò của Socrates. Chủ nghĩa khoái lạc là ý tưởng cho rằng mục tiêu cuối cùng của mọi hành động của chúng ta trong cuộc sống là theo đuổi niềm vui và tránh đau khổ. Aristippus tin rằng con đường tốt đẹp và duy nhất đáng theo đuổi là con đường cuối cùng sẽ mang lại cho bạn niềm vui. Trong xã hội ngày nay, chúng ta được dạy rằng cách để thành công là chịu đựng hôm nay để có thể tận hưởng ngày mai, khổ trước sướng sau thế mới giàu. Để dành phòng khi gặp khó khăn ta có được đầy đủ, hoặc để dùng khi thật cần. Sau khi tốt nghiệp đại học, chúng ta được khuyến khích tìm việc làm và làm việc chăm chỉ trong nhiều năm, sống khiêm tốn và tiết kiệm càng nhiều càng tốt, để chúng ta có thể tận hưởng thời gian nghỉ hưu 50 năm sau. Aristippus không tin điều này. Ông không tin vào ý tưởng về sự hài lòng bị trì hoãn, và ông luôn ủng hộ mọi người luôn tận hưởng những gì hiện có và sẵn có. Ông hoàn toàn chống lại ý tưởng chịu đựng đau khổ trong hiện tại để có được thứ gì đó, chỉ có thể là niềm vui trong tương lai. Vì vậy, thay vì nói với các sinh viên đại học hãy học tập chăm chỉ cho kỳ thi của họ, để họ có thể kiếm được một công việc tốt sau khi tốt nghiệp, Aristippus sẽ khuyến khích sinh viên hãy kết bạn, uống rượu và tiệc tùng xa hoa, bởi vì đây là những thú vui có sẵn cho họ. Một mặt, bạn có thể thấy ông ta ngu ngốc và thiển cận. Rốt cuộc, nếu bạn phung phí tất cả những gì bạn có vào những niềm vui của ngày hôm nay, bạn sẽ nhanh chóng cạn kiệt nguồn lực và tất cả niềm vui đó sẽ biến thành nỗi đau. Và hậu quả của việc này là, từ những người mất tất cả những gì họ có vì nghiện ngập, cho đến những người sống trong nghèo khó do sự lười biếng, chúng ta đã thấy kết quả của việc chỉ tập trung vào những thú vui hiện tại. Nhưng mặt khác, có sự khôn ngoan trong trường phái tư tưởng này. Bởi vì thực sự, không có một điều gì hứa hẹn vào ngày mai cả. Tại sao làm việc cực lực 50 năm, từ bỏ mọi thú vui, và cuối cùng chết đi? Giả sử bạn sắp nghỉ hưu, thì thực tế đáng buồn là, cứ 4 người thì có một người sẽ mất khả năng làm việc ở tuổi 60, và bạn càng lớn tuổi thì khả năng đó xảy ra càng cao. Có ngu ngốc không khi nghĩ rằng, chúng ta sẽ tốt hơn nếu chỉ tận hưởng niềm vui trong khoảnh khắc hiện tại này? Socrates và các triết gia khác vào thời điểm đó chắc chắn tin đó là điều quá ngu ngốc. Rất nhiều triết gia ghét ý tưởng về chủ nghĩa khoái lạc. Vì chủ nghĩa khoái lạc nói rằng, mục tiêu cuối cùng của toàn bộ sự tồn tại của con người chỉ đơn giản là theo đuổi niềm vui và tránh đau khổ. Điều đó nghe có vẻ vớ vẩn. Sự phản đối này, cùng với sự trỗi dậy của Cơ đốc giáo ở Hy Lạp cổ đại vào thời điểm đó, đã khiến tư tưởng khoái lạc cực kỳ vội vàng này chết cùng Aristippus. Nhiều năm sau, Epicurus, người được coi là cha đẻ của chủ nghĩa khoái lạc thời hiện đại, đã định nghĩa lại chủ nghĩa khoái lạc là gì. Và để làm được điều đó, ông phải bắt đầu bằng cách định nghĩa lại một từ, niềm vui. Đối với Aristippus, niềm vui là một trạng thái ngây ngất và phấn khích. Cảm giác tuyệt vời mà bạn có sau khi cắn một miếng thức ăn yêu thích, hoặc sau ngụm cà phê đầu tiên vào buổi sáng. Và đối với hầu hết chúng ta, đây là cách chúng ta định nghĩa niềm vui. Nhưng Epicurus không nghĩ như vậy. Đối với Epicurus, niềm vui là một trạng thái yên bình. Thay vì khuyến khích mọi người đắm chìm trong sự thỏa mãn liên tục, Epicurus tin rằng ý nghĩa thực sự của niềm vui là giết chết nỗi sợ hãi về cả cái chết và Chúa. Bởi vì chỉ khi đó, bạn mới có thể tận hưởng trọn vẹn những gì cuộc sống này mang lại. Trong khi Aristippus chỉ đơn giản khuyến khích mọi người theo đuổi niềm vui, thì Epicurus tin rằng tất cả con người làm mọi cách để đạt được niềm vui và thẩm thấu nỗi đau. Để bảo vệ quan điểm của mình, Epicurus yêu cầu mọi người quan sát các trẻ sơ sinh nhìn thế giới xung quanh. Trẻ sơ sinh chưa thực sự hiểu thế giới vận hành như thế nào, nhưng chúng hiểu hai điều gì đó cảm thấy tốt và điều gì đó cảm thấy tồi tệ. Khi một cái gì đó cảm thấy tốt, em bé vui vẻ và hạnh phúc. Khi cảm thấy có điều gì đó tồi tệ, em bé khóc vì nó muốn cơn đau đó chấm dứt và nó muốn trở lại trạng thái vui thích. Tôi chắc rằng tại thời điểm này bạn đang tự hỏi, nếu tất cả chúng ta đều chỉ theo đuổi niềm vui, vậy còn những hành động vị tha thì sao? Những hành vi được thực hiện chỉ vì chúng có đạo đức hoặc có giá trị đối với người khác, chứ không phải bản thân chúng ta.
Làm thế nào để chúng ta mô tả những điều đó? Theo ý tưởng của chủ nghĩa khoái lạc, đơn giản là họ vẫn đang theo đuổi niềm vui, chỉ là không phải loại mà chúng ta có thể đang nghĩ đến. Theo giáo lý khoái lạc, có hai loại niềm vui động và niềm vui tĩnh. Niềm vui động là khi bạn đang trong quá trình thỏa mãn một ham muốn. Đói thì ăn, khát thì uống, khi cần giải lao thì ngủ một giấc. Niềm vui tĩnh là sự yên tĩnh mà bạn cảm thấy sau khi thỏa mãn xong những nhu cầu đó. Tại thời điểm tận hưởng niềm vui này, xuất hiện adrenaline là một hormone được giải phóng khỏi tuyến thượng thận, đã hoàn toàn chảy trong huyết quản của bạn, và bạn sẽ một cảm giác ngọt ngào của sự hài lòng. Trong khoảnh khắc đó, bạn cảm thấy một cảm giác yên bình, và bạn tiếp tục cảm nhận nó cho đến khi nó bị thay thế bởi nỗi đau khác. Bởi vì theo Epicurus, không có đau đớn và niềm vui diễn ra cùng một lúc. Nhưng ngay cả với các giải thích chủ nghĩa khoái lạc khiêm tốn hơn này, rất nhiều người vẫn không đồng ý và thậm chí cau mày với ý tưởng này. Bởi vì họ cho rằng, hạnh phúc là nguồn gốc duy nhất của giá trị nội tại. Hãy suy nghĩ về nó một chút. Nếu niềm vui là giá trị nội tại duy nhất, thì chúng ta nghĩ gì về những điều như tìm thấy ý nghĩa cuộc sống, đạt được những điều tuyệt vời, xây dựng và duy trì các mối quan hệ lâu dài, trở thành huyền thoại trong một lĩnh vực cụ thể, hay thậm chí là điều gì đó đơn giản như sống theo tôn giáo hoặc ủng hộ một tập hợp các niềm tin đạo đức mà chúng ta yêu quý tận trái tim mình. Những người theo chủ nghĩa khoái lạc có thể cố gắng lập luận rằng, bản thân tất cả những thứ này không có bất kỳ giá trị nào, và chúng chỉ có giá trị vì chúng ta có được niềm vui từ chúng. Nhưng những thứ như ủng hộ niềm tin tôn giáo không phải lúc nào cũng thú vị. Nếu niềm vui cá nhân là mục đích duy nhất của sự tồn tại của con người, thì những người được hưởng lợi từ những điều sai trái đang xảy ra trong xã hội của chúng ta sẽ không bao giờ có thể chống lại nó. Người ta không bao giờ đấu tranh cho lợi ích chung khi lợi ích chung sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến họ. Tuy nhiên, mỗi ngày chúng ta thấy mọi người đặt mong muốn của riêng họ sang một bên để giúp đỡ người khác. Có người bị đuổi khỏi gia đình và bị những người thân yêu của họ từ chối vì họ chọn lên tiếng và đấu tranh cho công lý. Nếu tất cả chúng ta đều theo đuổi hạnh phúc của riêng mình, việc hy sinh niềm vui bản thân cho lợi ích chung sẽ không bao giờ xảy ra. Chúng ta sẽ quá bận rộn để tận hưởng xã hội tan vỡ của mình vì nó tốt cho chúng ta thay vì lo lắng về việc thay đổi nó cho người khác. Một trở ngại lớn khác mà những người theo chủ nghĩa khoái lạc gặp phải khi cố gắng tranh luận về niềm tin của họ là giá trị thực tế. Nếu hạnh phúc là mục tiêu cuối cùng, thì hạnh phúc có thật hay hư cấu? Nếu bản chất của con người là luôn tìm kiếm niềm vui, thì nếu có vô số lựa chọn thỏa mãn, họ sẽ không chọn bất cứ điều gì khác, phải không? Để trả lời những câu hỏi này, Robert Nozick đã tạo ra một thí nghiệm tưởng tượng. Đưa cho mọi người hai lựa chọn, ông ấy yêu cầu họ lựa chọn giữa việc cắm đầu vào một cỗ máy mang lại khoái cảm suốt đời hay sống với thực tế hiện tại của họ với nỗi đau tồn tại trong thế giới. Mọi người luôn chọn sống với thực tế này. Vì suy cho cùng, sống một cuộc đời không có thực là vô vị và vô nghĩa. Và ngay cả khi được lựa chọn điều thú vị nhất trên thế giới, mọi người thà chịu nỗi đau có thật, bất kể điều đó có nghĩa là gì. Những kỷ niệm đẹp nhất là những kỷ niệm bạn nhớ với cả niềm vui và nỗi đau. 20 năm sau khi rời khỏi ngôi nhà thời thơ ấu của mình, Abraham Lincoln quay trở lại chỉ để thấy toàn bộ nơi này đã bị hủy hoại. Khi ông ấy nhìn ngôi nhà với đôi mắt ngấn lệ, ông nói, ngôi nhà thời thơ ấu của tôi nhìn lại và buồn với cảnh tượng đó, và khi ký ức vẫn còn che mờ tâm trí của tôi, thì cũng có niềm vui trong đó. Sự kết hợp tuyệt đẹp giữa niềm vui và nỗi đau này là điều mà quan điểm về thế giới theo chủ nghĩa khoái lạc đơn giản là không tính đến. Một ví dụ khác, khi bạn tốt nghiệp trung học, bạn rất hào hứng với những cuộc phiêu lưu đang chờ đợi bạn ở trường đại học. Có thể bạn sẽ rời khỏi nhà lần đầu tiên và cuối cùng bạn sẽ được ở một mình, có thể tận hưởng những gì thế giới mang lại. Cảm giác thật dễ chịu, nhưng cũng có cảm giác đau đớn. Bạn sẽ nhớ những người bạn thời trung học và sự ngây dại của tuổi thơ. Bạn sẽ nhớ cha mẹ, anh chị em của mình và cộng đồng mà bạn đã lớn lên. Và mặc dù những suy nghĩ đau đớn này che mờ tâm trí bạn, nhưng cũng sẽ có niềm vui trong đó. Chủ nghĩa khoái lạc không được tán thành trong xã hội hiện đại vì nó mở ra cánh cửa cho một cái bẫy mà bạn có thể dễ dàng sa vào. Niềm vui là một ham muốn vô độ. Nếu bạn đói bụng, chỉ mất vài giờ để bạn tìm thứ khác để ăn. Đó là một sự theo đuổi không ngừng. Vì vậy, nếu điều đó trở thành toàn bộ lý do cho sự tồn tại của bạn, nó có thể nhanh chóng trở nên khá khó kiểm soát. Đây là cách mà hầu hết mọi người trở thành con nghiện. Nó bắt đầu chỉ là một niềm vui thoáng qua, lý do khiến bạn làm những việc đó. Không còn là việc theo đuổi niềm vui mà bắt đầu trở thành một cơn khát những điều đó. Không thể nguôi ngoai và không thể kiểm soát được. Một cái bẫy rất khó thoát ra.
một điều mà nhiều người mắc kẹt trong suốt phần đời còn lại của họ. Nhưng điều này không có nghĩa là chúng ta không thể học được một số điều từ các nguyên tắc của chủ nghĩa khoái lạc. Bởi vì chúng ta có thể không muốn nghĩ về nó. Nhưng đúng là ngày mai không được hứa hẹn. Vì vậy, chúng ta cũng có thể làm tốt nhất của ngày hôm nay. Đưa ra những quyết định có ý thức để tận hưởng những điều như thú vui nhỏ hàng ngày có thể giúp chúng ta sống cuộc sống hạnh phúc hơn. Nếu xe của bạn bị hỏng và bạn phải đi bộ đến trường, hãy bình tĩnh và chấp nhận niềm vui của việc đi bộ. Đi dạo với bạn bè và đùa giỡn với họ sẽ luôn tạo ấn tượng tốt đẹp cho bạn. Thèm một tách cà phê. Hãy đi đến quán cà phê yêu thích và gọi đồ uống yêu thích của bạn. Bạn đã kiếm được nó. Bạn không cần phải đợi đến khi về hưu, rồi mới bắt đầu gặt hái thành quả lao động của mình. Hãy dành những ngày nghỉ, chương trình khuyến mãi. Tiếp tục cuộc gọi với bạn bè của bạn thêm 1 giờ. Cúp tiết 1 giờ học sẽ không khiến bạn thất bại. Bởi vì ngay cả khi tìm kiếm niềm vui có thể không phải là mục tiêu cuối cùng của sự tồn tại của con người, thì nó chắc chắn cũng là một sự theo đuổi đáng giá. Cuộc sống vốn dĩ dễ dàng, chỉ là chúng ta làm cho nó thêm phức tạp. Hãy tận hưởng niềm vui trong sự tiết độ. Nếu các bạn thấy nội dung này hay, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.